2 tuần sau khi Du Hành cùng Phượng Hoàng phát sóng, Lâm Canh Tân lần đầu tiên nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh, rõ ràng là anh không muốn tham gia nhiệm vụ để tránh bị nghi ngờ. Gần đây, The Legend of Cheng Huân với sự tham gia của Yang Ji và Su Kai đã nhận được rating đáng mừng. Còn Cáp Nhĩ Tân 1944 của Yang Mi và Jin Hao rất thời sự, nhưng không ai trong số họ có thể đạt được độ nổi tiếng như Du Hành cùng Phượng Hoàng. Đã 2 tuần trôi qua kể từ tập cuối của Walking with the Phoenix, nhưng độ nổi tiếng của bộ phim vẫn chưa tiêu tan ngay lập tức. Như chúng ta đã biết, Walking with the Phoenix có thể đạt được kết quả tốt như vậy. Ngoài đội ngũ sản xuất vững chắc, không thể thiếu Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân. Ngoài khả năng diễn xuất trên mạng, họ còn chăm chỉ kinh doanh bên ngoài sân khấu. Và đã thu hút vô số CP fan. Đặc biệt, Lâm Canh Tân đã chủ động trêu chọc Triệu Lệ Dĩnh bằng nhiều cách khác nhau trong buổi phát sóng. Nói, tôi là Yao của bạn, và, cô gái, câu chuyện của tôi mở ra cho bạn. Điều này thường xuyên thu hút người hâm mộ CP đến vui chơi. Nhưng điều đáng ngạc nhiên là Lin Kang Sin bị phát hiện có quan hệ tình cảm vào ngày cuối cùng của Du Noãn cùng Phượng Hoàng. Khi một lượng lớn người hâm mộ CP mất cảnh giác, Lâm Canh Tân cũng bắt đầu cố tình tránh né sự nghi ngờ với Triệu Lệ Dĩnh. Bài văn kết thúc mang tính chiếu lệ và xa lánh. Anh gọi Triệu Lệ Dĩnh là thầy Triệu, khác hẳn với màn tương tác nhiệt tình trước đó. Trực tiếp khiến nhiều người hâm mộ CP nổi dậy và đặt câu hỏi rằng cô đang lợi dụng Triệu Lệ Dĩnh để suy đoán CP. Phải nói vai là vai, người thật là người thật. Lâm Canh Tân năm nay 36 tuổi, có mối quan hệ ổn định là chuyện bình thường. Hơn nữa, sau khi mối quan hệ của anh bị bại lộ, anh đã nhanh chóng cắt đứt quan hệ với Triệu Lệ Dĩnh. Không chỉ để có trách nhiệm với bạn gái mà còn để tránh bị Triệu Lệ Dĩnh chỉ trích. Không, 2 tuần sau khi đi cùng Phượng Hoàng kết thúc, Lâm Canh Tân lần đầu tiên nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh và từ chối nhiệm vụ chung. Rõ ràng là anh ta đang trốn tránh sự nghi ngờ. Bạn biết đấy, sau khi Walking with the Phoenix kết thúc, sự nổi tiếng của Lâm Canh Tân đã tăng vọt. Ngoài việc tham gia chương trình tạp kỹ mới, trở về hiện thực 10 ngày sau, anh còn nhận được lời mời từ Hoang Lê để tham gia ghi hình cho bộ phim Cat in the Box và có sự kết hợp của Trân Cai, Chen He và những người khác. Khi được hỏi trước người bạn nào trong ngành mà anh ấy muốn giới thiệu, Lâm Canh Tân đã cố tình tránh tên Triệu Lệ Dĩnh và nhắc đến Chao Yêu Tinh. Điều đáng chú ý là khi đạo diễn đưa ra câu hỏi này, có lẽ anh ta muốn lợi dụng sự nổi tiếng của Phượng Hoàng Du Hành, nhưng Lâm Canh Tân lại không nói gì, điều này cũng rất cố chấp. Đương nhiên, tổ chương trình sẽ không bỏ lỡ cơ hội này. Trong cuộc phỏng vấn tiếp theo, họ đã trực tiếp hỏi Lâm Canh Tân tại sao anh không giới thiệu Triệu Lệ Dĩnh tham gia Cat in the Box. Họ nhất định sẽ nhận được câu trả lời tích cực. Lâm Canh Tân nghe xong câu hỏi, thẳng thắn nói sở dĩ không tiến cử Triệu Lệ Dĩnh là vì khi anh và anh ghi hình dàn diễn viên, đi cùng Phượng Hoàng, Triệu Lệ Dĩnh mỗi lần bật đèn đều núp sau lưng anh. Anh ấy hỏi tại sao, và Triệu Lệ Dĩnh vẫn sẽ loại anh ấy bằng những câu thoại trong vở kịch. Lâm Canh Tân muốn ám chỉ rằng Lâm Canh Tân thực ra là người nhút nhát và luôn trốn sau lưng cô nên không tiến cử cô. Nhưng khi đạo diễn hỏi lại kịch bản nào Triệu Lệ Dĩnh muốn đóng cùng cô nhất nếu cô đến ghi hình, Lâm Canh Tân thẳng thừng nói rằng cô thích đóng một kịch bản riêng nhất và để Triệu Lệ Dĩnh tự mình thực hiện nhiệm vụ. Phải nói rằng dù biết Triệu Lệ Dĩnh là người nhút nhát, nhưng ý định tránh xa cô của Lâm Canh Tân là hiển nhiên. Cuối cùng, so với nhiều người nổi tiếng có bạn gái và cũng đang tán tỉnh người khác giới, Lâm Canh Tân đã rất hào phóng trong công việc kinh doanh của mình trong quá trình phát sóng Hong Kong Phông và giữ khoảng cách với Triệu Lệ Dĩnh sau khi mối quan hệ bị bại lộ. Đây thực sự là một màn trình diễn rất có trách nhiệm. Tôi cũng mong mọi người có thể phân biệt giữa nhân vật và người thật khi nói về CP, và đừng nhầm lẫn. Bạn có mong chờ cảnh tay ba của Lâm Canh Tân với Triệu Lệ Dĩnh không? Cười đến chết, CP của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh trở nên nổi tiếng. Phần bình luận của chồng cũ, Vâng sao Vâng bị phá hủy hoàn toàn. Thưa quý vị, gần đây làng giải trí náo loạn quá.
Sự kết hợp CP của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân nổi đến mức còn nóng hơn cả nắng hè. Điều này làm nổ tung phần bình luận của anh chồng cũ, Phùng Thiệu Phong, cư dân mạng đổ xô vào chung vui. Khung cảnh còn sôi động hơn cả Tết Nguyên đán, nhắc đến, đi cùng Phượng Hoàng, ôi, đúng là một vở kịch thần kỳ. Kể từ khi phát sóng, rating tăng vọt, CP giữa Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân ngọt ngào đến mức khiến người ta rụng răng. Cốt truyện của một tập phim thật ngọt ngào. Cenly bị thương và đang bị săn lùng, Sinh Chư và cả hai cùng nhau rơi vào một đội hình bí ẩn. Dưới ảnh hưởng của trận pháp này, Thẩm Lệ toàn thân nóng bừng, đầu óc có chút mơ hồ. Trong khi cô cảnh báo bản thân rằng Sinh Chư là một vị thần cổ xưa với trọng trách nặng nề và không thể xúc động, cô cũng nhìn thấy sự tuyệt vọng của Sinh Chư khi biết cô đã chết trong trận chiến. Lúc này, Thẩm Lệ nhịn không được quay người hôn Hình Chí. Nụ hôn này thực sự khiến khán giả hạnh phúc. Tuy nhiên, hành vi của Lâm Canh Tân giống như một người gỗ, ngậm miệng không phản ứng. Điều này khiến cư dân mạng lo lắng, và họ bắt đầu phàn nàn, Lâm Canh Tân, bạn không biết hôn à? Bạn có bôi keo 502 lên miệng không? Ha ha, thế hệ cư dân mạng này thực sự tài năng, thậm chí còn phàn nàn. Có thể rất thú vị, nhưng nói như vậy, ý thức CP của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân mạnh đến mức họ không có bạn bè. Sự hiểu biết ngầm giữa hai người trong vở kịch chỉ đơn giản là vượt trội, và sự tương tác của họ bên ngoài vở kịch cũng ngọt ngào đến mức đáng ghen tị. Tôi nhớ một cuộc phỏng vấn khi cả hai nhìn nhau, kéo cà vạt và véo mặt khi tương tác, cảnh tượng thậm chí còn ngọt ngào hơn trong phim. Trong buổi phát sóng trực tiếp của Lâm Canh Tân, anh ấy đã cho Triệu Lệ Dĩnh một con thỏ và mua cho cô một con búp bê gấu trúc. Triệu Lệ Dĩnh không hề keo kiệt và trực tiếp tặng quà cho Lâm Canh Tân để lọt vào top đầu. Ngoài ra còn có những bức ảnh của Reuters chụp cảnh Triệu Lệ Dĩnh đang quay bộ phim mới của cô ấy vài ngày trước. Hai chiếc ốp điện thoại thực sự đã được sử dụng. CP hào phóng này khiến mọi người đỏ mặt và tim đập nhanh khi nhìn vào nó. CP này nổi tiếng đến mức ngay cả phần bình luận của anh chồng cũ, Phùng Thiệu Phong cũng tụt dốc. Cư dân mạng đổ xô vào khu vực bình luận của anh để lại tin nhắn và chế nhạo. Phong Thiệu Phong, nhìn CP này, anh có hối hận không? Phong Thiệu Phong, vợ cũ của anh bây giờ ngọt ngào với người khác thế, anh cảm thấy thế nào? Những bình luận này thật vui nhộn. Không biết Phùng Thiệu Phong sẽ phản ứng thế nào khi nhìn thấy những bình luận này. Tôi đoán là tôi cũng không thể cười hay khóc được. Trên thực tế, lý do khiến CP của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân nổi tiếng như vậy không chỉ là sự hiểu biết ngầm của họ trong phim mà còn vì những tương tác riêng tư của họ cũng rất thú vị. Cả hai đều là những diễn viên có năng lực, không chỉ có kỹ năng diễn xuất xuất sắc mà còn có tính cách rất đáng yêu. Sự tương tác của họ không chỉ khiến khán giả cảm nhận được sự thấu hiểu và tình bạn ngầm của họ mà còn khiến mọi người mong chờ sự hợp tác của họ một lần nữa trong những tác phẩm sau này. Nói chung, sự kết hợp CP của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân thực sự là một điểm sáng trong làng giải trí. Sự tương tác ngọt ngào và sự hiểu biết ngầm của họ không chỉ khiến khán giả không thể ngừng xem mà còn khiến ai cũng mong đợi họ sẽ tiếp tục tạo nên những tia lửa mới trong những tác phẩm sau này. Về phần anh chồng cũ, Phân Sao Phân, hãy cùng chúc anh ấy sớm tìm được hạnh phúc cho riêng mình nhé.